rất là quê hương, rất là trữ tình. Tôi xin giới thiệu nhạc phẩm Chí Lão Bà Ba qua giọng ca của nữ ca sĩ Lisa Hoàng Trang. Em xin cảm ơn chị Cô Nguyên. Xin kính chào quý khán giả. Trước thềm năm mới thì Lisa Hoàng Trang xin gửi lời chúc mừng đến tất cả mọi người được một mùa xuân vui vẻ, an khang thịnh vượng. Và sau đây là bài hát Chí Lão Bà Ba đã từng giúp cho Lisa đoạt được giải giọng ca vàng của năm 2019 hôm nay. Xin mời quý vị cùng thưởng thức ạ.